Ngày 18 tháng 3 năm 2020, một phi công người Anh tại Việt Nam, Stephen Cameron, được chuẩn đoán bị nhiễm Covid-19 và được đưa vào chữa trị tại một bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh. Cũng như các bệnh nhân trong tình trạng nguy kịch khác tại quốc gia này, Cameron trở thành mối quan tâm của người dân Việt Nam. Khi những tin tức cho biết phổi của anh chuyển biến xấu, có hơn 50 người tình nguyện hiến phổi của họ, trong khi các chuyên gia sức khỏe toàn quốc đang nỗ lực hết mình để cứu sống anh ấy. Chính phủ đã chi hơn 200.000 đô la cho phi công của Vietnam Airlines và cuối cùng anh ấy cũng đã lật ngược tình huống, thoát khỏi lưỡi hái tử thần của virus corona và gần như hồi phục hoàn toàn. Anh ấy chỉ là một trong những bệnh nhân phải chiến đấu với Covid-19 tại đất nước nơi mà không có ca nào tử vong do Covid-19 và chỉ có vài trăm trường hợp nhiễm bệnh trong 6 tháng đầu kể từ khi bùng dịch. Khi tin tức về một loại virus giống như viêm phổi từ biên giới Trung Quốc giáp với Việt Nam, chính phủ ngay lập tức nhận định khả năng lây lan nghiêm trọng, dự đoán rằng đất nước có thể sẽ có hàng nghìn ca nhiễm và khoanh vùng ổ dịch như một cuộc chiến. Chính phủ Việt Nam thực hiện chống dịch theo từng giai đoạn. Rất sớm từ ngày 10 tháng 1, trước khi quốc gia này ghi nhận trường hợp nhiễm bệnh đầu tiên vào ngày 23 tháng 1, Việt Nam đã bắt đầu kiểm tra các hành khách đến từ Vũ Hán, Trung Quốc. Các trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh đều được cách ly, trong khi đó bắt buộc 97 triệu dân phải đeo khẩu trang, đi trước cả những lời khuyên từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Người Việt Nam, tất cả chúng tôi đều lo lắng, thậm chí trước khi có ca nhiễm tại Việt Nam. Đây là Ngọc Phạm và bạn của cô ấy, Kevin Muller. Cả hai đều đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Chính phủ đã truyền thông rất sớm cho chúng tôi về những gì đang xảy ra tại Trung Quốc và rủi ro cao như thế nào nếu virus này xâm nhập vào Việt Nam. Chúng tôi vẫn nhớ những gì xảy ra với SARS vào vài năm trước. Mọi người đã nhận thức được hậu quả có thể xảy ra với virus. SARS, hoặc gọi là hội chứng hô hấp cấp tính nghiêm trọng, có nguồn gốc từ phía Nam Trung Quốc năm 2003 và rất nhanh đã xâm nhập vào Việt Nam trong cùng năm. Vào cuối năm đó, Việt Nam phải chiến đấu tiếp với một loại dịch bệnh khác là cúm gia cầm. Khi Việt Nam ghi nhận trường hợp nhiễm Covid-19 đầu tiên vào ngày 23 tháng 1, đất nước Đông Nam Á này đã ở trong tư thế sẵn sàng. Ngày 1 tháng 2 năm 2020, Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên tạm ngừng mọi chuyến bay đến từ Trung Quốc và đóng cửa toàn bộ 870 dặm biên giới với đất nước láng giềng phía Bắc trong cùng ngày. Giai đoạn tiếp theo trong chiến dịch này của chính phủ là tập trung phát triển khả năng xét nghiệm, truyền thông với công chúng và đẩy mạnh nỗ lực kiểm dịch. Giữa tháng 1 và tháng 5, quốc gia này đã tăng cường địa điểm xét nghiệm từ 2 lên 63 địa điểm, cho phép xét nghiệm hơn 260.000 mẫu. Hơn nữa, những người được xét nghiệm dương tính và những người tiếp xúc trực tiếp với họ đều được cách ly trong các trại quân đội, bệnh viện dã chiến và ký túc xá của các trường đại học. Tôi nghĩ rằng cách ly hàng loạt trong các trại quân đội là một trong những yếu tố tạo nên sự thành công của Việt Nam, bởi vì rất dễ kiểm soát khi bạn tập trung họ trong một khu vực riêng biệt. Nguyễn Linh là một nhà phân tích đã nghiên cứu về cách chống dịch Covid-19 của chính phủ Việt Nam. Bởi vì chế độ xã hội và chính phủ tại Việt Nam đã có thể thực hiện điều đó. Có lẽ chiến lược không chính thống được chính phủ đưa ra được tái hiện qua một bài hát Việt Nam, Ghen, tạo ra nhằm khuyến khích người dân rửa tay và giữ gìn vệ sinh chung. Và bài hát này đã lan tỏa đi khắp thế giới. Tôi nghĩ đó là một cách hay để tiếp cận với người dân và làm cho họ suy nghĩ cẩn trọng hơn về vấn đề này. Họ mở bài hát này ở bất cứ nơi nào, trong thang máy, hành lang. Mặc dù đã xét nghiệm rất tích cực và chiến dịch truyền thông cách ly ngay từ đầu, đất nước này vẫn ghi nhận các con số nhảy vọt về các ca nhiễm mới. Sau khi ghi nhận 16 trường hợp nhiễm Covid-19 đầu tiên trong tháng đầu tiên kể từ khi bùng dịch, làn sóng Covid-19 thứ hai xảy ra tại Việt Nam vào ngày 6 tháng 3 và với 254 trường hợp khác tính đến ngày 1 tháng 5. Với các con số nhảy vọt, chính phủ tuyên bố rằng đất nước đang trong giai đoạn khó lường của dịch bệnh và thực hiện giãn cách xã hội toàn quốc. Đến ngày 1 tháng 5, có khoảng 200.000 người được cách ly. Nếu bạn so sánh hệ thống y tế ở Việt Nam với các quốc gia khác ở Đông Nam Á, tôi nghĩ rằng Việt Nam vẫn có nhiều mặt cần phải cải thiện về y tế công cộng hoặc phương pháp điều trị. Biện pháp quan trọng trong trường hợp này là giãn cách xã hội, như là hạn chế di chuyển, và chính phủ đã thực hiện việc này rất tốt.
Vào ngày 20 tháng 1 năm 2020, Bộ Y tế cũng chỉ định 22 bệnh viện điều trị COVID-19 cho bệnh nhân. Điều này nhằm đảm bảo không tạo nên áp lực cho các bệnh viện khác. Với 328 trường hợp nhiễm bệnh đầu tiên, có 90% bệnh nhân đã hồi phục. Nhưng một vài chuyên gia đã đặt ra câu hỏi về độ tin cậy của những dữ liệu này. Đặc biệt, từ lúc đất nước trở thành một quốc gia đơn đảng, kiểm soát chặt chẽ các phương tiện truyền thông. Vài người có thể thắc mắc liệu chúng ta có đang nhìn thấy những con số thực sự về các ca nhiễm, các con số thực sự về trường hợp tử vong. Bạn sẽ nói gì với những người này? Chính phủ Việt Nam kiểm soát các thông tin giả mạo sai lệch, nhưng tôi cho rằng lần này về mặt COVID-19, mức độ minh bạch mà chúng ta nhìn thấy là rất rõ ràng. Và quốc gia này đang trên đà hồi phục nhanh hơn rất nhiều so với các bạn hàng xóm. Là một trong những quốc gia đầu tiên nới lỏng giãn cách xã hội và mở lại hoạt động kinh tế. Thực tế, chính phủ đã cho phép chuyến bay điều lệ đầu tiên từ Nhật Bản vào cuối tháng 6 sau khi ngừng hoạt động du lịch vào tháng 3. Từ giữa tháng 4 đến ngày 20 tháng 6, nền kinh tế đã bất ngờ tăng lên 0,36%, trong khi chính phủ đặt ra mục tiêu tăng 5% cho nửa cuối năm. Rất nhiều nhịp sống thậm chí đã trở lại bình thường. Tuy nhiên, Ngọc và Kevin không thấy việc mở cửa trở lại thì cuộc sống sẽ như cũ, đúng hơn là bình thường mới với những bài học mới. Liệu điều này có thể thay đổi cách nhìn của bạn về cuộc sống? Chúng tôi cho rằng có rất nhiều thứ quan trọng trong cuộc sống giống như sức khỏe, như là gia đình hoặc có thể là bạn bè. Bởi vì ở trong tình huống giống như thế này, chúng ta chỉ biết lo lắng. Tôi nghĩ rằng điều quan trọng là có người để tựa vào. Bây giờ bạn nhận ra rằng không còn trẻ và ba mẹ bạn cũng không còn khỏe và họ đang bắt đầu già đi. Họ luôn luôn có những rủi ro cao hơn. Tôi nhắn tin cho vài người bạn nói rằng, được thôi, nếu tòa nhà của bạn bị đóng cửa, cứ nói với tôi và tôi sẽ đến và mang thức ăn cho bạn. Và họ cũng sẽ nói như vậy. Ơn trời vì bạn có bạn bè khi không có gia đình ở đây.